Khi những ngày nắng ấm nhường chỗ lại cho những cơn mưa phùn lất phất rơi trong cái se lạnh của những cơn gió, cuốn theo những chiếc lá ngày nào còn xanh mơn mởn đã vàng úa đổi sang màu đỏ, màu nâu, rơi rụng khắp các lối đi. Tôi biết rằng một mùa thu nữa lại đến bên hiên nhà rồi. Mùa hè ở đây thật đẹp, nhưng cảm giác cũng qua đi rất nhanh. Lúc mới đầu sống ở Đức, tôi chưa quen thời tiết nên cũng cảm giác hơi hụt hẫng khi mùa hè trôi qua quá nhanh. Chưa kịp chuẩn bị gì mà những cơn gió lạnh đã rét buốt cả da thịt khi quên mặc một chiếc áo ấm hay choàng thêm một chiếc khăn trước khi ra khỏi nhà. Thế nhưng khi được ngắm nhìn những rừng thu lá vàng, lá đỏ, rực rỡ, bừng sáng dưới ánh mặt trời vào những buổi sáng đẫm sương, tôi chợt nhận ra mùa thu cũng đẹp đến nao lòng. Tôi nhớ có một câu nói đại loại là mùa thu cũng là mùa xuân thứ hai, khi mà tất cả những chiếc lá trên cành đều chuyển sang một màu sắc rực rỡ như những đóa hoa trong mùa xuân vậy. Và rồi tôi chợt nhận ra mỗi mùa đều mang vẻ đẹp riêng của nó, và sự thay đổi trong cuộc sống cũng như vậy. Sự thay đổi là một phần tất yếu trong cuộc sống mà dù chúng ta có muốn hay không thì nó vẫn cứ diễn ra. Trong cuốn sách Không diệt, không sinh, đừng sợ hãi của sư ông Thích Nhất Hạnh có đề cập đến sự thay đổi, hay trong đạo Phật còn gọi là vô thường. Chúng ta thường buồn rầu và đau khổ rất nhiều khi sự vật thay đổi. Nhưng sự thay đổi, sự vô thường có khía cạnh tích cực của nó. Nhờ vô thường mà mọi sự vật mới có cơ hội. Đời sống nhờ vô thường mới hiện hữu. Nếu hạt bắp không có vô thường thì hạt bắp không bao giờ có thể biến thành một cây bắp. Nếu không vô thường thì cây bắp không thể cho ta trái bắp để ăn được. Vậy thì thay vì than vãn về vô thường, chúng ta nên nói hoan nghênh vô thường, chúc vô thường mãi mãi. Chúng ta hãy sung sướng. Khi thấy được phép lạ của vô thường, nỗi đau buồn của chúng ta sẽ qua đi. Đúng như những gì mà sư ông có đề cập tới về sự vô thường, khi tôi nhận ra sự thay đổi cũng có khía cạnh tích cực của nó và không đáng sợ như chúng ta vẫn thường nghĩ, thì tôi dễ dàng chấp nhận, thích nghi và chờ đón nó với một tâm thế nhẹ nhàng hơn. Thay đổi nơi sống đối với tôi là một thay đổi khá lớn. Khi chuyển đến sống ở Đức, thời tiết, khí hậu là điều tôi phải làm quen và học cách thích nghi đầu tiên. Đối với một người gần như cả nửa đời người chỉ quen sống trong thời tiết ấm nóng, chuyển đột ngột sang sống ở một nơi có mùa đông lạnh giá là điều lúc đầu không hề đơn giản đối với tôi. Chỉ mới đầu mùa thu thôi mà nhiệt độ đã xuống dưới 10 độ rồi, và cứ thế lạnh hơn nữa, kéo dài mãi đến tháng 4. Ở Đức, mọi người hay nói rằng không có thời tiết xấu, mà chỉ là bạn chưa mặc đúng quần áo phù hợp với thời tiết mà thôi. Sau một thời gian sống ở đây, tôi đã phần nào biết cách thích nghi hơn với thời tiết mùa lạnh bằng cách mặc ấm, uống nhiều trà hay ăn nhiều canh, súp vào mùa đông để giữ ấm. Sống ở một nơi có thời tiết lạnh dần dần hình thành trong tôi một thói quen mới, đó là thói quen uống trà.
Thay vì chỉ với những loại trà thông thường như trà xanh, trà đen, thì ở đây tôi cũng làm quen với những loại trà mới có hương vị trái cây hay các loại trà có hương vị thảo mộc. Từ khi làm mẹ, tôi nhận ra những khoảng thời gian dành cho bản thân rất ngắn ngủi và quý giá. Đôi khi đơn giản pha một ly trà, ngồi tận hưởng nó một cách hoàn toàn tỉnh thức, trọn vẹn, lại đem đến rất nhiều bình an. Những ngày đầu thu, 7 giờ sáng mà mặt trời vẫn như chưa muốn ló dạng. Thì vẫn phải ra đường đi làm, đưa con đi nhà trẻ, bắt đầu một ngày như mọi ngày. Được cái, nhờ vậy không phải dậy quá sớm mà tôi vẫn được ngắm bình minh mỗi ngày. Đêm dài, ngày ngắn, khoảng 4 giờ chiều là trời bắt đầu tối nhá nhem rồi, cộng thêm những cơn mưa phùn lất phất nữa, nên khó mà có thể tận hưởng nhiều hoạt động bên ngoài. Một lần nước nữa không? Đó. Thay vào đó, những hoạt động trang trí nhà cửa với những ý tưởng sáng tạo đơn giản, ngẫu hứng, đôi khi là với những chiếc lá mùa thu, những hạt dẻ nhặt được bên đường hay những trái bí ngô đầy màu sắc, thì cũng đã khiến các em nhỏ rất vui và có thể gắn kết tình cảm gia đình hơn rồi. Về mặt tình cảm, tôi hiểu sự thay đổi là điều luôn diễn ra từ lúc yêu đương, rồi về chung một nhà xây dựng tổ ấm, và sau khi có con lại càng có những điều phải chấp nhận, điều chỉnh cùng nhau để cuộc sống hài hòa và giữ được hạnh phúc gia đình. Điều này đã và vẫn luôn là một quá trình mà tôi không ngừng học hỏi, thấy được bản thân không hoàn hảo, từ đó giảm bớt những kỳ vọng để hiểu và thương những người trong gia đình được đúng đắn hơn. Tôi học cách biết ơn và trân trọng hơn tình cảm gia đình, trân trọng mọi khoảnh khắc được trải qua cùng với những người thân yêu, vì tôi biết rằng mọi thứ đều có thể thay đổi. Những khoảnh khắc này mai đây sẽ trở thành những điều vô giá, những kỷ niệm mà chúng ta sẽ mãi mãi nhớ về. Mỗi tuổi xuân qua đi, sức khỏe cũng đồng nghĩa giảm xuống. Ý thức được đó là tiến trình tất yếu của tạo hóa, tôi chấp nhận và yêu thương bản thân với thời điểm hiện tại hơn, để rồi từ đó điều chỉnh thái độ, lối sống theo một hướng lành mạnh và phù hợp hơn. Tôi dần dần cũng có thể yêu thương và chung sống hòa bình hơn với những thay đổi về ngoại hình của mình. Với làn da dần có những nếp nhăn, với những cơn đau lưng, đau đầu bất chợt xuất hiện. Tôi không còn cảm thấy đau khổ, bất mãn mà chạy theo những cám dỗ bên ngoài để níu kéo tuổi thanh xuân. Về khía cạnh công việc, từ những trải nghiệm của mình, tôi cũng dần ít sợ hãi hay ngại ngần khi phải thay đổi về công việc. Từng là giáo viên tiếng Anh, là nhân viên công tác xã hội, hay như bây giờ là job coach, chuyên gia khai vấn hướng nghiệp cho người Việt Nam ở Đức, tôi biết rằng mỗi lần thay đổi công việc, tôi lại được học những điều mới mẻ, mở rộng giới hạn của bản thân hơn và có thể nhìn nhận cuộc sống với những góc nhìn hoàn toàn mới mẻ, đầy thú vị. Thay vì cứ luôn hướng ra bên ngoài để tìm cầu hay để bị kéo đi bởi bao nhiêu là mối bận tâm thường nhật, tôi thực tập mỗi ngày quay vào bên trong, sống tỉnh thức hơn,
để trân trọng mỗi giây phút trong đời sống, trân trọng tình cảm gia đình, những người bạn mà tôi thực sự cảm thấy được kết nối và tôn trọng. Từ đó, tôi dần buông bỏ được nỗi sợ hãi trước những thay đổi trong cuộc sống để có thể vững chãi hơn trong mọi hoàn cảnh và sống sâu sắc hơn trong hiện tại đầy nhiệm màu này.